Nhất là ở những anh em nghiệp dư, giật quả này xong vẫn thực hiện được thôi, nhưng mà rất dễ bị trôi người đi và không đánh được quả sau tiếp. Rơi xuống tận mắt cá chân này thì anh em moi cái gì nữa, rất khó đúng không ạ? Ra ngoài này là đối thủ tiêu ngay, tiêu lại ngay, bạt ngay. Nhưng mà ngắn ở trong này là rất khó bạt anh em ạ. Chậm lại này, rơi xuống này, rơi xuống này, sau là mình đánh, rơi xuống này, rơi xuống này. Xin chào anh em đã quay trở lại với kênh của em Hoàng Châu Ông Bàn. Và ngày hôm nay em xin giới thiệu cho anh em một cái kỹ thuật cơ bản nữa mà nó là để chống bóng xoay xuống. Thì theo một cái lộ trình, sau khi mình học cắt trái, cắt phải xong rồi thì mình đã hiểu xoay xuống rồi. Thì bây giờ mình sẽ tìm cách chống bóng xoay xuống bằng cách là quả giật số 2, quả giật moi, cầu vồng. Bây giờ chúng ta cùng bắt đầu nhé. Chia sẻ với anh em là quả giật phải nó có 3 kiểu giật. Kiểu giật số 1 tức là giật phải bóng xoáy lên mà đè bóng. Mình xin nói lại, hôm trước mình đã nói rồi đúng không ạ? Ở kiểu giật số 2 là quả giật moi cầu vồng chống bóng xoay xuống. Và quả giật số 3 chính là quả giật xoay xuống nhưng mà tăng lực giống như xoáy lên. Thế thì ở quả giật số 2, quả giật cầu vồng này chúng ta sẽ dành xử lý những quả bóng mà người ta cắt siết nặng là 1 này. Quả bóng hơi lòi ra ngoài bàn một tí là 2, một chút là 2. Ở quả giật số 2 này thì cái ưu điểm của nó là mình có thể giật xong mình có thể chuẩn bị quả sau nhanh. Bởi vì quả giật này nó bay sang chậm mà. Cái thứ hai mình sẽ chủ động được điểm rơi khi đánh bóng. Quả này chỉ có thể chiếm ưu thế của đối phương thôi khi tấn công thôi, chứ không ăn được điểm trực tiếp ngay. Thường là như vậy. Nhưng nếu anh em mình thực hiện tốt thì vẫn có thể ăn điểm bình thường. Đầu tiên là tư thế đứng. Ở tất cả những cái quả giật ấy thì mình nên đứng rộng, chân rộng hơn vai. Bóng ở đoạn nào, chỗ nào trên bàn thì anh em bước cái chân phải đến cạnh quả bóng ở chỗ đấy. Và đồng thời mình dồn trọng tâm về phía chân phải. Dồn trọng tâm về phía chân phải này. Đấy, thả lỏng tay này, thả lỏng vai này. Gần như là mình thẳng tay nhưng đừng thẳng hết cỡ nhá. Rồi mình nhìn thấy bóng mình gập kéo lên trên đây. Anh em rất dễ mắc cái lỗi là mình chỉ gập một tí ở đây. Không phải nhá, hết cỡ lên. Nhất định là phải hết cỡ lên thì cái kỹ thuật nó mới mềm mại. Chứ lên lại dừng, lên lại dừng này là lại rất là cứng. Lại dùng vai gồng không được. Hết cỡ lên, thả lỏng này. Cái mặt bàn tay mình coi như là mặt vợt đúng không? Dựng lên. Cái lườn của mình này, cái lườn mình đánh theo cái chiều dựng lên như thế này. Chiều dựng chứ không phải chiều xoay úp mà là chiều dựng lên. Đấy, giật dựng lên, giật moi mà đúng không ạ? Ở cái kỹ thuật này thì chúng ta sẽ giật thực sự là mỏng bóng, mỏng trượt bóng. Mình dùng cái ma sát là chính, không phải dùng lực để thắng đối phương. Cho nên mình dùng cái ma sát trượt bóng này. Trượt qua nhá, mỏng qua nhá. Chúng ta sẽ dùng đồng thời lực từ chân lên cái hông này, đồng thời cả gập cẳng tay nữa, và đồng thời cộng lực của bóng. Nó văng lên nhé. Nó văng như của mình ném cái tay lên ấy. Chứ không phải là mình đưa nhẹ, mà mình sẽ văng lên. Càng tăng xoáy, càng mỏng bóng thì càng tốt. Đương nhiên cẩn thận không lại trượt bóng. Anh em này nghiêng người này, chuyển trọng tâm này, giật ngửa người này. Đấy, ngửa người này. Nhưng mà khi mà mình ngửa người nhá là mình rất dễ bị mất trọng tâm, mất tư thế. Nhất là ở những anh em nghiệp dư, giật quả này xong vẫn thực hiện được thôi, nhưng mà rất dễ bị trôi người đi và không đánh được quả sau tiếp. Thế thì mình vô hình chung mình giật quả này lại làm mồi cho đối thủ luôn, người ta chặn vào cái là mình thua. Thế thì mình giật xong này, chuẩn bị quả sau ngay, cố gắng về ngay chuẩn bị quả sau để mình còn đánh quả sau. Quả này nó chỉ là quả tiền đề để tấn công những quả sau thôi, quả moi chuẩn để tiền đề để chiếm ưu thế thôi, không phải là quả kết thúc. Cho nên mình phải nhất định giật xong chuẩn bị quả sau này, giật ngửa này, không được ngửa trôi hẳn đi mà mình sẽ phải ngửa xong rồi chuẩn bị quả sau. Ở cái thời điểm đánh bóng của quả này thì anh em nên nhớ lưu ý này, là thời điểm đánh bóng mình nhất định phải bóng đang rơi xuống, nảy này, chạm bàn nảy lên này, và đang rơi xuống. Đấy, đang rơi xuống anh em nhá. Nhất định phải như thế. Vì bóng nó sẽ ở những quả moi gần vào những quả thật xoáy thì mình phải chờ nó đang rơi xuống mình mới giật. Mình sẽ giật ở thời điểm bóng đang rơi xuống. Nhưng đừng để nó rơi sâu quá là rất khó moi. Rơi xuống tận mắt cá chân này thì anh em moi cái gì nữa, rất khó đúng không ạ? Nó đang rơi xuống, nó chỉ cần đang rơi xuống là được. Nếu như trong sách thì lại là số 4 đấy ạ. Qua điểm cao nhất nó đang rơi xuống là mình có thể mình phải moi rồi. Bóng đang rơi xuống anh em này. Đấy, và ngửa người này,
Mình sẽ tập trượt bóng trước, cố gắng có cái cảm giác mình trượt bóng trước thì mình sẽ làm luyện của này nhanh hơn. Anh em có thể tự tập cái đoạn trượt bóng này ở nhà. Trượt bóng này tung lên, nó đang rơi xuống này, mình trượt này. Đấy. Xong mình sẽ dần dần mình sẽ update vào trong cái này. Đang rơi xuống này, mình tỉa điểm rơi này, mình phải nghiêng người thấp hơn. Nếu như mình vào trong tập luyện trong này, đúng không ạ? Góc độ 3 giờ lên 2 giờ này, 3 giờ lên 2 giờ này, 3 giờ lên 2 giờ. Đấy, đừng úp quá. Mà tầm 3 giờ phải cần ngửa lên mình giật cầu vồng. Rất nhiều anh em inbox hỏi em là tại sao giật moi mà nó cứ bay ra ngoài. Chính là do anh em đo sai bóng. Nếu như người ta cắt lỏng hoặc cắt không xoáy thì anh em nên giật đè, giật cắm nó xuống thì mới vào bàn. Nếu như người ta cắt lỏng mà mình cứ moi thì nó chả bay ra ngoài, đúng không ạ? Quả moi chỉ dành cái bóng xoáy nặng này, những quả lưng lửng xong gần bàn này mình sẽ phải moi lên thôi. Lên này, lên, tung lên, hoặc nếu gần bàn hơn thả. Tùy theo anh em góc độ và tùy theo anh em đánh mặt gì nhá, chứ không phải là cứ máy móc là cứ 3 giờ đến là tùy theo anh em mặt gì. Nhưng quan trọng là cái hướng của mình giật lên và để bóng tự rơi xuống, và phải kéo hết động tác, thả lỏng ra kéo. Còn này mới kéo được thì nó rất là nhẹ nhàng. Gập này, gập lên, giật cầu vồng. Càng đỉnh cao thì họ sẽ moi càng ngắn và thấp. Họ sẽ moi ngắn và thấp này, càng ngắn càng thấp. Trong bàn thì càng khó nha anh em. Đầu tiên mình tập là mình sẽ cố gắng cứ giật đã, mình giật cho nó tạo cảm giác đã, vào bàn được đã, đúng không ạ? Đấy, đỉnh cao họ sẽ moi thấp. Một cái mẹo nho nhỏ và không phải ai cũng biết là anh em dùng cổ tay trước để mình điều khiển với hướng bóng và tăng xoáy nhiều được tốt hơn. Cổ tay trước này, dùng kỹ thuật nhỏ thôi, cổ tay lên cẳng tay này, chứ đừng dùng vai thì nó sẽ có một cái điều khiển bóng được dễ hơn. Hạ xuống nghiêng người này, nghiêng người chính là để chờ bóng nhá, nghiêng người chính là để chờ bóng. Đấy, nghiêng người chờ bóng rơi xuống, thời điểm thích hợp mình giật lên. Moi mình chỉ gập cái này, cổ tay cẳng tay gập là đã ok rồi. Sau đó mình về mình chuẩn bị nhanh ở quả sau, đấy mới quả mình kết thúc đối thủ cơ mà. Đầu tiên anh em giật moi rộng dựng thế này, moi hết lên này. Tập mà mình giật moi cao lên cũng được. Sau đó mình hạ thấp độ cao dần dần anh em ạ. Chứ không phải vừa vào mình đã giật khó ngay, khó làm lắm. Thả ra, gập tay dựng lên. Gập tay phải nghiêng người anh em nhá. Nghiêng, dựng. Sau này mình thành công rồi, bắt đầu mình sẽ giật nó ngắn lại và điểm rơi tốt hơn. Còn này mình phải chú trọng điểm rơi. Điểm rơi này, đánh hẳn ra mép bàn hoặc đảo góc thì nó sẽ gây khó chịu cho đối thủ. Đảo góc, giật ngắn mà xoáy thì đối thủ sẽ không giật lại được. Còn nếu mà ra ngoài này là đối thủ tiêu lại ngay, bạt ngay. Nhưng mà ngắn ở trong này là rất khó bạt anh em ạ. Nào, rất khó bạt. Mà nó đi chìm này bạt làm sao? Mình giỏi rồi mình nên tập giật. Bắt đầu hạ thấp độ cao. Bằng cách là mình úp dần vợt xuống hơn. Mình sẽ căn được cái lượng xoáy của đối thủ bao nhiêu là vừa đủ. Và mình sẽ úp dần vợt xuống để hạ thấp độ cao xuống. Như mình này, mình giật hơi úp một tí này là độ cao thấp xuống. Và không cố gắng, không đẩy ra nhiều. Mình điều khiển được mà. Đây là mình đang moi chứ. Đang moi đây anh em ạ. Đang moi đây đấy.
ngắn này, ngắn và thấp này, ngắn và thấp này, thả lỏng này, lực bộc phát này, thả lỏng này, gập tay lực bộc phát này, ngắn này anh em này, ngắn và nhiều xoáy chưa rồi, ngắn và nhiều xoáy này, ra mang này, rất là nhiều xoáy này, rất là nhiều xoáy này, rất là nhiều xoáy này, ui bổng quá. Đấy, gập thả này, gập tay, thả này, gập tay, chỉ gập thôi nhá. Cái này mình dùng lươn đẩy ít, chỉ cần mỏng bóng, gập điểm rơi đã là thành công lắm rồi. Nào, hạ thấp trọng tâm. Đấy. Chậm lại này, rơi xuống này, rơi xuống này, sao mà mình đánh, rơi xuống này, rơi xuống này. Anh em nhớ cái vị trí khi đánh bóng ấy, cái chân phải này cạnh quả bóng này, đấy là gần như một cái yếu quyết, gần như kiểu một cái mẹo rất là hữu ích luôn. Bắt đầu chân phải này chéo lên cũng được, chéo lên cũng được nhá, nhưng phải cạnh quả bóng, gần nó vào thì mình bắt đầu mình đấy, bất cứ ở đâu mình sẽ di chuyển làm sao cho chân phải cạnh quả bóng, cạnh quả bóng, đừng để xa, xa này giật khổ, thôi bóng ở đây thôi, cạnh nó giật. Nào em đưa toàn bàn, cạnh quả bóng, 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 em đưa toàn bàn, cứ ở đâu mình cũng cạnh quả bóng này. Đấy, cứ chân phải. Đấy, góc né mình sẽ có cạnh quả bóng nha, mình bật ngang ở đây và cạnh quả bóng, đúng không ạ? Bật xuống dưới này xa quả bóng không dập được luôn. Nào em đưa góc né nhá, cạnh quả bóng này, đấy, và chờ khi mà cạnh rồi thì bắt đầu chờ và đẩy chân, moi cạnh quả bóng, ngửa người sau đó lấy lại vị trí ngay để giật quả sau, ngửa người này nhưng lấy lại vị trí ngay để đánh này, ngửa người. Nhiều bạn ngửa là ngửa luôn không về được, như thế là không có tác dụng gì cả và còn thua điểm nữa. Nào, vị trí đấy, ok. Bây giờ mình sẽ chia sẻ một vài ứng dụng trong thi đấu. Moi, đấy, moi xoáy thì vẫn ăn được điểm luôn, nhưng mà thường khó ăn điểm lắm, mình phải lấy lại vị trí đánh quả sau. Moi, moi, moi. Anh em thấy không, ra bóng này xoay xuống này, thường mình người ta cắt sang là mình sẽ được giật moi rồi, dài ra phát là mình giật moi luôn, moi luôn. Đấy, moi thấp ở điểm rơi cực kỳ an toàn, mà lại còn có đỡ nữa anh em. Ở sang trái nhé, bắt đầu. Moi, wow, nhanh thật. Mình moi cao là bị đối thủ ấn lưng phản công ngay, cố gắng moi thấp. Moi thấp thôi, điểm rơi đấy. Đấy. Đảo góc, điểm rơi là quan trọng nhất. Moi này không có điểm rơi thì không có gì mời ông sơi cả anh em ạ. Moi về điểm rơi anh em nhá. Xông vào, chờ bóng điểm rơi, thật là thấp và xoáy, Và vừa rồi mình đã hướng dẫn anh em kỹ thuật giật phải xoay xuống, chống bóng xoay xuống thuận tay và giật moi cầu vồng xong rồi. Cảm ơn anh em đã xem video. Ở những clip tiếp theo mình sẽ hướng dẫn anh em tập theo cái lộ trình, thì mình sẽ hướng dẫn anh em tập giật trái xoay lên, một kỹ thuật khó trong bóng bàn. Rất mong anh em ấn like, đăng ký và chia sẻ video này với mọi người để mình có động lực để làm những video tiếp theo. Cảm ơn anh em rất nhiều, ủng hộ mình nhé. Những quả sát bàn này, đấy, moi này, toàn hỏng chết rồi. Mình cứ biểu diễn là hỏng anh em ạ. Mọi người nhớ cái vị trí khi đánh bóng. Mình ốm mấy hôm nay, bây giờ mới có thể làm clip được, đỡ tí phải làm clip luôn. Bây giờ một vài ứng dụng trong thi đấu anh em nhé. Mình ra bóng là đối phương cắt lửng, mình phải moi lên,
hoặc cắt quá xoáy thì mình phải moi lên trước để chiếm ưu thế thôi. Ui dồi, đấy. Xin lỗi. Mình ra 4 quả Tùng không đỡ quả nào bạn ạ. Mình ra quá xoáy luôn. Giúp tiếp. Bung. Sau đây anh em mình sẽ hướng dẫn anh em kỹ thuật ra bóng này của mình ở những cái clip sau.